Chào mừng các bạn đến với Oplae, chương trình học tiếng Anh trên đài phát thanh do Hội đồng Anh và Đài Tiếng Nói Việt Nam phối hợp thực hiện. Tôi là Cẩm Thi. Hôm nay chúng ta tiếp tục câu chuyện The Wedding. Đám cưới. Pavi nghĩ rằng ai đó trong văn phòng sắp kết hôn. Cô ấy nghi ngờ rằng người đó là cơ trưởng. Và khi cô ấy và Pavi thấy cơ trưởng ăn tối với bà Sophia Edenhouse trong một nhà hàng ở Freeport, thì cô ấy bắt đầu nghĩ rằng cơ trưởng có ý định cưới bà ấy. Nhưng cơ trưởng và Sophia chưa bao giờ là bạn bè. Vậy liệu ông ta có cưới kẻ thù cũ của mình không? Không phải là bà ấy đã kết hôn rồi hay sao? Đây là những gì đã diễn ra trong chương trình lần trước. But just a moment. Aren't we forgetting something here? I mean, she's Mrs. Edenhowe, isn't she? She's already married. Yeah, you know what, Layla? You're right. She is Mrs. Edenhowe. Let me check that. I'll look her up on the internet. Sophia Edenhowe. Here we are. Businesswoman and consultant. Based in Freeport. Ah, this is it. Married in 2001. But, oh, listen to this. Her husband died tragically in a car crash the following year. So you're right. She is Mrs. Edenhowe, but she's not married anymore. So, you see, it is possible. No, Pavi. I think you're getting carried away. Let's just wait and see, shall we? Đoạn hội thoại hôm nay bắt đầu với chủ đề khác. Pavi nói với Vinny. I was wondering if you could have a word with Betsy. Tôi đang băn khoăn liệu ông có thể nói chuyện với Betsy được không? Cô giải thích lý do. You remember Mrs. Kashuri set up a meeting for her at the bank? Ông có nhớ bà Kashuri đã sắp xếp một cuộc họp cho Betsy tại ngân hàng không? Ông Vinny hỏi lại. To talk about Betsy's booster? Để nói về nước tăng lực Betsy á? Và dĩ nhiên, đó là tên thứ nước tăng lực của Betsy. Pavi nói tiếp. Well, she's been offered a contract for quite a lot of money. Cô ấy đã được mời ký hợp đồng, khá là nhiều tiền. Nhưng trước khi họ tiếp tục bàn về việc đó, cơ trưởng đến văn phòng và nói. Have you seen the newspaper this morning? Mọi người đã xem báo sáng nay chưa? Và đây là 3 câu hỏi các bạn cần lưu tâm khi nghe hội thoại. Cơ trưởng nổi cáu về việc gì? Ai chịu trách nhiệm cho tình huống này? Và điều đó đã làm Pavi thay đổi suy nghĩ như thế nào? Chúng ta cùng nghe và trả lời nhé. Vinny, I was wondering if you could have a word with Betsy. Sure. Why? You remember Mrs. Kashuri set up a meeting for her at the bank? Yes, of course. To talk about Betsy's booster. Well, she's been offered a contract. Really? Yes, for quite a lot of money. Ooh, I bet she's pleased. Well, I think she's pleased, really. But she's a bit confused. She doesn't know what to do, so I thought, you know about business. Maybe you could speak to her. Well, of course I can. Morning, everyone. Hello, everyone. Good morning, Captain. Morning, Muzz. Ah, Vinny, there you are. Have you seen the newspaper this morning? No. Why? Is everything all right, Captain? Look at this. Concern over noise pollution at Freeport City Airport. Local residents have raised concerns about plans to introduce extra flights because of worries about noise levels. But there are no plans to introduce extra flights. I mean, we'd like to run an extra flight, but we can't raise the money, can we? Yes, it sounds ridiculous to me. I mean, nobody's worried about noise in Freeport, are they? Exactly. I don't know what's going on here, but there's more to this than meets the eye. Anyway, the other thing is, do you know who's behind all this? No. Sophia Edenhowe. What? Look, says so right there. But I thought she'd turned over a new leaf after the marathon and everything. Yes, so did I. I mean, I even had dinner with her the other evening. There were a few things I wanted to ask her, so I took her to that new Lebanese restaurant in town. It cost me a fortune, and she didn't even mention this. Oh, you just can't trust her. She's always up to something. She's always got some crafty plan. One minute, she's all smiles. The next minute, she'll stab you in the back. Oh, that woman! She makes me absolutely furious. Anyway, Captain,
It's nearly 10:30. I think we'd better go. Yes. Well, I suppose we had. See you later, you two. Bye, Captain. So, do you still think the captain's planning to marry Sophia Eden Howe then? Well, maybe he was just making it up. You know, trying to throw us off the scent. Oh, come on, Pavi. Oh, all right. Maybe I was wrong. Vậy cơ trưởng nổi cáu vì việc gì? Ông ấy đọc một tít báo. Concern over noise pollution at Freeport City Airport. Mối quan ngại về ô nhiễm tiếng ồn tại sân bay thành phố Freeport. Tất cả mọi người trong văn phòng đều ngạc nhiên vì điều này. Pavi nói. Nobody's worried about noise in Freeport. Không có ai lo lắng về tiếng ồn ở Freeport cả. Cơ trưởng nghĩ rằng bài báo không nói đúng toàn bộ sự thật, bởi vì theo ông thì There's more to this than meets the eye. vấn đề này không như bài báo viết đâu. Có ai chịu trách nhiệm cho việc này? Cơ trưởng nói. Do you know who's behind all this? Sophia Eden Howe. Mọi người có biết ai đứng sau tất cả những việc này không? Bà Sophia Eden Howe đấy. Ông ấy nói tiếp. Oh, you just can't trust her. She's always up to something. Không thể tin tưởng bà ta được. Bà ta luôn nghĩ ra cái gì đó. She's always got some crafty plan. Trong đầu bà ta luôn sẵn có những mưu kế rất xảo quyệt. Cơ trưởng đang rất tức giận về việc này. Ông nói. Oh, that woman. She makes me absolutely furious. Ôi, người đàn bà ấy. Bà ta làm tôi thực sự điên tiết. Và điều này đã làm thay đổi suy nghĩ của Pavi như thế nào? Max hỏi cô. So, do you still think the captain's planning to marry Sophia Eden Howe then? Cô có còn cho rằng cơ trưởng có ý định cưới Sophia Eden Howe không? Pavi phải thừa nhận. Maybe I was wrong. Có lẽ tôi đã sai. Hãy nghe Opera nếu bạn muốn nâng cao kỹ năng nghe nói tiếng Anh cùng với người bản xứ. Chương trình được phát sóng vào lúc 10 giờ 15, 13 giờ 30 và 23 giờ các ngày thứ Tư và thứ Năm hàng tuần trên hệ VOV2 Đài Tiếng Nói Việt Nam. Trong tình huống tiếp theo, Vinny đến gặp Betsy để nói chuyện về bản hợp đồng nước tăng lực Betsy tại căn bếp của cô. Betsy than phiền với ông là cô đang lo lắng. I feel under pressure. Tôi cảm thấy áp lực. They want me to give them an answer by the end of the week. I mean, that's tomorrow. Họ muốn tôi trả lời vào cuối tuần, ngày mai rồi đấy. Và câu hỏi tiếp theo là, ông Vinny bảo Betsy làm gì? Ông ta nói. Do you mind if I have a look at the contract? Cô có thể cho tôi xem bản hợp đồng được không? Và khi nghe, các bạn hãy lưu ý để trả lời thêm 3 câu hỏi nữa. Đó là, Vinny nghĩ gì về bản hợp đồng? Ông ấy đề nghị làm gì cho Betsy? Và ông ấy để ý điều gì ở cuối bản hợp đồng? Mời các bạn nghe để tìm câu trả lời nhé. So, Pavi tells me they've made you an offer for Betsy's booster. Yes, they have. Well, congratulations. Yes, I suppose it is good news. I mean, it's fantastic, really. But for some reason, I don't feel comfortable about it. Something doesn't feel right. Well, it's a nice problem to have. Yes, you're probably right. But I feel under pressure. They want me to give them an answer by the end of the week. I mean, that's tomorrow, and I don't like it. I want some time to think. Ah, that's an old trick. Don't be fooled by that. If they want Betsy's booster, they'll wait for it, believe me. I tell you what, though. Do you mind if I have a look at the contract? Oh, no, not at all. To be honest, I can't make head or tail of it. There you are. Right. Well, the first thing to say is I've never heard of these people. No, nor me. But Mrs. Kashori introduced me to them, so they must be a proper company. Oh, I don't know. You can never be too careful. Yes. Look at this. And this. Oh, yes. There are a few dodgy things in this contract. I can see that immediately. Do you know what, Betsy? I wouldn't trust them. Well, I'm pleased you said that, because as I say, I've got a funny feeling about them. And do you know something else? I'm pretty sure I could get you a much better deal. I could speak to someone I know in London, if you like. Really?
Would you do that for me? Of course I would, Betsy. As it happens, I'm flying there tomorrow. I've got a couple of important meetings, but I could make time to speak to this person, if that's what you want. Well, thank you, Vinny. Thank you. Betsy, just one question. Why does it say Mrs. Donovan on the contract? That's because it's my married name. Your name's Mrs. Donovan. Why didn't I know that before? Because I never use it. It's only for official things. I see. And who else would know your name was Mrs. Donovan? Well, I think the captain does. And Pavi too. But apart from them, just my family, I think. Just your family? Yes. I have 3 sons. You knew that, didn't you? But they haven't been in touch for quite a while. They have difficult lives. It's been tough for them. I see. Yes. Vinny? Vinny, are you okay? Yes. I'm fine. I was just thinking about something. Vậy là họ yêu cầu Betsy phải đưa ra quyết định vào ngày mai, và Vinny khuyên cô nên làm thế nào. Ông ấy nói, That's an old trick. Don't be fooled by that. đó là một trò cũ dích, cô đừng có bị mắc lừa. If they want Betsy's booster, they'll wait for it. Nếu họ muốn nước tăng lực Betsy, họ sẽ chờ đợi. Và ông ấy nghĩ gì về bản hợp đồng? Ông ấy nói, There are a few dodgy things in this contract. I can see that immediately. có một vài điều khoản rất đáng ngờ trong bản hợp đồng này. Tôi có thể nhận ra ngay. Vinny nói tiếp, I wouldn't trust them. tôi không tin họ. Và ông ấy đề nghị làm gì cho Betsy? Ông nói, I'm pretty sure I could get you a much better deal. tôi chắc chắn là có thể kiếm cho cô một bản hợp đồng tốt hơn. I could speak to someone I know in London, if you like. Nếu cô muốn, tôi có thể nói chuyện với người quen ở London. Betsy thích ý tưởng này. Và Vinny để ý thấy điều gì bất thường trong bản hợp đồng. Ông hỏi, Why does it say Mrs. Donovan on the contract? tại sao trong hợp đồng lại ghi tên bà Donovan? Betsy giải thích rằng đó là tên sau khi cô kết hôn. Nhưng chỉ có một vài người, chẳng hạn như người trong gia đình mới gọi cô bằng cái tên đó. Vinny nghĩ một lát. Ông nhớ rõ ràng là có một cậu thanh niên trẻ đã đến văn phòng tìm gặp bà Donovan. Cũng có thể là ông đang nghĩ tới bức thư gửi cho bà Donovan mà ông đã vứt vào sọt rác. Vậy bức thư đó có quan trọng không? Chúng ta sẽ biết được điều này trong chương trình lần sau. OPLAE, tiếng Anh chuẩn của người bản địa. Chương trình do Đài Tiếng nói Việt Nam phối hợp với Hội đồng Anh thực hiện. Bây giờ, chúng tôi xin nhắc lại một số cấu trúc ngôn ngữ đã gặp trong chương trình hôm nay. Ở đoạn hội thoại đầu tiên, ông Vinny sử dụng cụm từ có nghĩa là tôi nghĩ bà ấy đã thay đổi. Các bạn có nghe được cụm từ đó trong đoạn sau không? Do you know who's behind all this? No. Sophia Eden Howe. What? Look, says so right there. But I thought she'd turned over a new leaf. Và cụm từ có nghĩa là tôi nghĩ bà ấy đã thay đổi là gì? I thought she turned over a new leaf. I thought she turned over a new leaf. Trong đoạn hội thoại thứ hai, Betsy sử dụng cụm từ có nghĩa là tôi chả hiểu gì về chuyện này cả. Các bạn có nghe được không? Oh no, not at all. To be honest, I can't make head or tail of it. There you are. Và cụm từ đó là I can't make head or tail of it. I can't make head or tail of it. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Các bạn vừa nghe OPLAE, chương trình học tiếng Anh do Hội đồng Anh phối hợp với Đài Tiếng nói Việt Nam thực hiện. Tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong bài học lần sau.